Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Có bao giờ bạn thử làm bánh cuốn bằng chảo nhưng kết quả lại không như ý? Bánh vẫn bị khô, cứng, dai, không giống với bánh tráng bằng nồi hơi. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm bánh cuốn chảo hoàn toàn mới của mình. Với cách này, thành phẩm bánh cuốn chảo vừa mềm mượt, đạt độ ẩm hệt như bánh cuốn bằng nồi hơi. Để trong tủ lạnh qua ngày, khi quay lại bằng lò vi sóng, bánh vẫn dẻo dai, mềm, không hề bị bở gãy. Chưa bao giờ làm bánh cuốn lại nhanh gọn đến thế. Nào chúng ta cùng vào bếp làm ngay nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm bánh cuốn được dai, dẻo thì mình pha bằng hai loại bột. Mình dùng ở đây là 250g bột gạo và 150g bột năng. Mà cách pha bột thì có một lưu ý nhỏ nha. Với 400g bột này, mình sẽ pha với 1 lít nước. Nhưng mình chia làm hai. Cho trước 500ml nước lạnh vào trộn đều. Và sau đó thêm 500ml nước sôi. Và mình trộn đều bột lại một lần nữa. Cho thêm 1 muỗng cà phê muối cho đậm đà nè. Sau đó thì mình để bột sang một bên, cho bột nghỉ khoảng 1 tiếng nha. Trong lúc đó mình sẽ đi sơ chế các nguyên liệu ăn kèm khác. Làm nhân thì mình dùng 35g nấm mèo khô đã ngâm nở. Mình cắt nhuyễn ra như thế này. Hành tím thì mình bào mỏng để làm hành phi nha. Bạn có thể mua hành phi sẵn cho tiện cũng được nè. Một nửa củ hành thì mình băm nhuyễn để lát mình xào nhân, nấm và thịt nha các bạn. Cắt thêm một chút hành lá. Và cả cái phần đầu hành này để lát mình xào thịt nha. Không biết bánh cuốn ở các vùng miền khác ăn như thế nào, nhưng ở chỗ mình thì hay ăn với dưa leo cắt nhỏ nè, một ít rau thơm, xà lách cắt nhỏ luôn. Giá thì mình trụng sơ, bạn nào thích thì mình ăn sống cũng được. Lá húng quế thì không thể thiếu nha, mình đem cắt nhỏ luôn. Bánh cuốn thường ăn kèm với chả lụa, nem nướng hoặc bánh cống. Nhưng hôm nay mình chỉ có chả lụa thôi à. Mình dùng tạm ha. Cắt miếng vừa ăn nha. Bây giờ mình phi hành nè. Cho dầu vào chảo sao cho ngập hành nha các bạn. Đợi dầu nóng thì mình cho hành tím vào. Phi lên. Công đoạn này thì mình vừa có hành phi, mình vừa có dầu hành để lát nữa cho công đoạn tráng bánh ha. Các bạn đợi đến khi hành chuyển sang màu vàng như thế này là mình tắt bếp. Đổ ra rây lọc nè, cho hành mình được ráo và giòn đó. Bây giờ mình đi xào nhân. Cho khoảng 2 muỗng canh dầu vào chảo. Đợi dầu nóng thì mình cho hành tím vào phi thơm. Và cho phần đầu hành vào luôn nè. Hành thơm thì mình cho thịt heo bằm vào, xào lên. Thịt này mình đã bằm nhuyễn cho thật nhỏ. Khi xào thì mình lưu ý là dùng phới dằm thịt cho tơi ra, đừng có để đóng cục nha. Tiếp theo thì mình cho nấm mèo vào, đảo đều lên. Nêm vào đây 2 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường, 1/4 muỗng cà phê bột ngọt, một chút tiêu cho thơm nè. Tiếp tục xào đến khi nấm mèo chín. Cho hết chỗ hành lá vào cho thơm. Đảo đều. Cuối cùng thì mình nêm vào 1 đến 2 muỗng canh hành phi vào. Và mình đảo đều và tắt bếp luôn. Bây giờ mình đi tráng bánh nha. Trước khi tráng bánh mình chuẩn bị một cái đĩa lớn nè. Bọc một lớp giấy ráp, loại giấy bọc thực phẩm đó. Kéo cho căng bề mặt để lát mình trải bánh lên. Cuộn sẽ rất là tiện đó các bạn, không bị dính nữa. Quét một lớp dầu hành phi lên đây nha. Chuẩn bị một bình xịt nước nhỏ nè. Chỉnh chế độ xịt phun sương, không quá mạnh nha. Thêm một cây đũa dẹt để lấy bánh nếu mà các bạn có ha. Nhớ chuẩn bị thêm một cái chai nước cao để cắm đũa cho ngập nước. Phần bột đã ủ khoảng 1 tiếng thì mình cho thêm 1 muỗng canh dầu hành phi.
Khuấy đều lên cho bột và nước nó hòa trộn ha. Để chảo lên bếp, mình mở lửa nhỏ dưới trung bình. Bếp mình có 6 nấc nè, mình để ở nấc số 2 nha. Đợi cho chảo đủ nóng, mình khuấy đều bột lên và lấy một vá, tráng lên bề mặt chảo, xoay đều cho bột phủ đầy. Nhanh tay rót phần bột dư còn lại vào thau. Tiếp tục nhanh tay xịt nước vào bánh. Giữ chai xịt ở khoảng cách 15 cm, xịt nhanh vào bề mặt bánh và mình đậy nắp lại. Đậy nắp lại khoảng 30 giây là bánh đã chín. Mở ra thấy mặt bánh từ đục nó chuyển thành trong như thế này là đã chín rồi đó các bạn. Mình lấy bánh ra luôn ha. Các bạn có thể dùng một cái đũa dẹt nhúng nước rồi mình khéo léo lấy bánh ra. Hoặc có thể đổ ngược ra đĩa. Rồi mình cho nhân vào và cuộn lại. Có đũa như thế này cuốn rất là dễ nè. Nếu có đũa dẹt các bạn dùng rất tiện. Hoặc không thì mình có thể dùng con dao chà láng bánh kem đó. Mình lấy cũng được nữa. Cuộn lại rất là nhanh luôn. Các bạn đừng để chảo quá nóng, bánh sẽ bị rỗ. Và để quá nguội thì bánh sẽ bị dày đó nha. Mình nhớ canh ở mức lửa vừa phải để đổ bột vào ha. Mình dùng một chảo phẳng như thế này để trắng bánh. Thành chảo hơi nghiêng để mình dễ lấy bánh ra. Hoặc các bạn có thể sử dụng bất cứ loại chảo nào mà mình có để làm bánh nha. Nếu có chảo chống dính thì mình dùng để bánh không bị dính mà mình dễ lấy ra nữa đó các bạn. Mới vài cái bánh đầu còn lọng ngọng sẽ hơi khó một chút, nhưng khoảng từ cái thứ 5 trở đi là quen tay liền à. Làm rất nhanh và dễ. Mình lần lượt tráng đến hết nha. Chỗ bột này mình tráng được khoảng cho 4 người ăn no luôn. Các bạn cứ tính số người ăn mà mình nhân lên nha. Nếu thấy thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem nha. Nhớ bấm like và đăng ký kênh. Ngoài ra nếu thấy video này thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim ngay bên dưới. Bánh cuốn nóng hổi vừa thổi vừa ăn mới ngon nè. Bày bánh ra đĩa, mỗi đĩa từ 6 đến 8 cuốn. Dùng kéo cắt thành khúc vừa ăn. Bày thêm rau ăn kèm, giá trụng nè, dưa leo, xà lách, rau húng quế và chả lụa. Bạn nào có nem nữa thì càng ngon nè. Thêm vài lát ớt để ăn kèm. Bánh cuốn này mình ăn với nước mắm chua ngọt. Mình sẽ gắn link video cách pha nước mắm vào góc video. Các bạn xem thêm cách pha nước mắm ở đó nha. Món bánh cuốn nóng ăn trong ngày mát trời thì thích lắm luôn. Ăn kèm với một ít đồ chua nữa. Bánh tuy tráng bằng chảo nhưng rất mềm và mướt. Độ ẩm mượt mà không thua gì tráng bằng nồi hơi luôn. Phần bột được pha bằng nước nóng nên dẻo dai không bị bở. Bánh này nếu tráng nhiều còn dư để tủ lạnh qua ngày hôm sau. Mình quay lại bằng lò vi sóng ăn vẫn ngon, mềm và dai như mới. Cùng vào bếp làm ngay món ăn này theo cách của mình nha. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.